cộng sản tấn công vào mình. So she fights every day in Congress to protect freedom and to preserve the liberty that we have, that you have in your community, to continue your traditions and customs here in the land of the free and the home of the brave. Và bà ta đã đấu tranh cho cái gì mỗi ngày trong quốc hội. Bà ta đấu tranh để gìn giữ cái vấn đề tự do, vấn đề công bình đó của nước Hoa Kỳ, và đó là những điều quý vị rất là quan tâm, vấn đề tự do, vấn đề công bình trong cuộc sống của Việt Nam này. And Michelle is also a champion for religious liberty, religious freedom, which is important to all Americans of all faiths. And she is your champion there every single day. Thì bà ta cũng là một vô địch cho cái quyền tự do tôn giáo. Quyền tự do tôn giáo là cái quyền rất là quan trọng với tất cả quý vị đây, và bà ta vẫn tiếp tục đấu tranh cho cái quyền tự do tôn giáo này. We have her very strategically placed on some of the important committees in Congress so that she can do that work every single day and be one of the largest voices in Washington for these issues. Và chúng tôi đã sắp đặt bà ta trong những vị trí rất là chiến lược trong các ủy ban để mà quan tâm những vấn đề quan trọng cho đất nước của Hoa Kỳ. I want to also say she's one of the kindest people in Washington and a great delight to work with. Và tôi cũng xin thưa quý vị là bà ta là một người bác ái nhất, dễ thương nhất trong quốc hội của Hoa Kỳ, và bà ta tôi rất là vui mừng được làm việc chung với bà ta. And in fact, more than that, she's one of the kindest people I've ever known anyway. Và đó là một người rất là dễ thương mà tôi đã từng biết được. But she's also a fighter for important principles, and that's a very important balance to have. Và bà ta là một chiến sĩ cho những cái lý tưởng quan trọng nhất, và đó là những gì chúng ta quan tâm trong cái trách nhiệm của bà ta. Now, as her friend, I want to tell you, I'm very angry at the way her opponent has tried to portray her in this election. It is unfair, and it is not true. Và với tất cả những người bạn em phụ ngoài kia, chúng tôi xin thưa quý vị là những gì mà đối thủ của bà ta đang diễn đạt về bà ta, điều đó rất là không đúng sự thật, cũng như rất là bất công trong cuộc tranh luận này. Mr. Tran is a trial lawyer and has shown that he is willing to do anything to try to win this seat, including lying about our friend Michelle Stewart. Và ông Derek Trần là một luật sư tranh tụng, điều đó chứng tỏ rằng ông ta sẵn sàng làm bất cứ điều gì để mà nói dối, kể cả nói dối để đấu tranh vận động trong cuộc tranh luận này. Về thì đó là những điều mà ông ta nói dối về dân biểu Michelle Stewart. So don't believe the terrible things that you're seeing in the ads, but look at the actual record, the real facts about what Michelle Stewart is doing every day, what she is accomplishing on your behalf. It is so very important. Dạ thưa quý vị, đừng có nghe những gì nói trong quảng cáo, và hãy nhìn kỹ những gì thành tích và Michelle làm trong nhiều năm qua. I'm here to show how important this race is, not only for this district, not only for the state of California, but for the entire country, all of America. Tôi đến đây để chứng tỏ quý vị tầm quan trọng của cuộc tranh cử này, không chỉ trên toàn quốc gia của Hoa Kỳ, như toàn quốc gia của nhân dân của chúng ta. The Democratic Party is spending an enormous amount of money to try to replace Michelle, and that would be a terrible mistake for California and for the country. Đối thủ của Michelle Stewart đã tiêu một số lượng tiền quá kịch khủng để tìm cách thay thế cái lực lượng vào Michelle Stewart trong cuộc tranh cử này. I go all around the country. I've done events like this in more than 220 cities and 40 states so far. But I will tell you that the race is one of the most important of this election cycle. Tôi đã đi vòng trên hết tất cả quốc gia trên toàn vùng của quốc gia Hoa Kỳ này. Tôi đã đến từ hơn 220 thành phố để tranh cử chân như thế này. Và tôi sẽ nói luôn thưa quý vị, đây là cuộc tranh cử một trong nhiều cuộc tranh cử quan trọng nhất trong Hoa Kỳ. I've now been to your area and your district many times to show how important Michelle is to all of us. Và tôi đã đến cái cộng đồng ở đây nhiều lần để chứng tỏ quý vị cái tầm quan trọng như thế nào. Cộng đồng New Sài Gòn ở đây như thế nào trong tranh cử của bà Michelle Stewart. So I want to emphasize how important she is to you and to all of us. And I'm happy to answer any questions you have. Và tôi muốn nhấn mạnh cái tầm quan trọng của bà dân Michelle Stewart trong tất cả cái gì của đội chúng ta. Và tôi sẵn sàng ở đây để trả lời bất cứ câu hỏi nào của quý vị. Yes, sir.
You mentioned that Orange County is the most important in this election. Why is that, sir? Câu hỏi của Son Lê là ông nói rằng cái cuộc tranh cử này là rất quan trọng cho tất cả các cuộc tranh cử. Xin giải thích cho tại sao quan trọng như vậy? This election is very important because we're in a battle between two completely different visions for who we are as Americans and who we're going to be. On our side, we're trying to conserve the principles that made us the greatest, most free, most powerful nation in the world. And the other side is now run by avowed socialist and Marxist. That is a fact. Cuộc tranh cử này là cuộc đối đầu giữa hai cái nhìn rất là đối trọng nhau. Bên phía chúng tôi, do Mr. Steele, chúng tôi đang nhìn chúng ta có những cái lý tưởng, những cái chân lý thực sự. Với phía bên kia, họ đã tranh cử theo hướng gì của dựa trên cái chủ nghĩa Marxist và cộng sản. Đó là hai cái sự khác biệt rất là lớn giữa hai ứng cử viên. So it's a battle of ideas. And in this battle of ideas, we are working to retain Republican control of the White House, the Senate, and the House to grow the House majority. Và đây là cuộc đối đầu giữa hai cái lý tưởng khác nhau. Và trong cái cuộc đối đầu giữa hai cái lý tưởng này, chúng tôi đang tìm mọi cách để giữ lại cái quyền kiểm soát của Hạ viện của Hoa Kỳ. We must do that so that we can defeat the communist and socialist ideas and preserve American freedom. Chúng ta phải làm như vậy để chúng ta đánh đổ được cái chủ nghĩa cộng sản, cái chủ nghĩa xã hội chủ nghĩa, và để chúng ta bảo vệ được cái lý tưởng tự do của chúng ta. And in order to keep and grow the House majority, the most important races wind up being in California and the state of New York. Và để mà giữ được cái quyền kiểm soát của hai bên điều hành California, chúng ta chỉ có một vài cái cuộc tranh cử mà chỉ có thực ra ở tiểu bang California và tiểu bang New York mà thôi. And of all those races, one of the most important across the entire country is Michelle Steele's race. We have to get rid of Tất that. cả các cuộc tranh cử đó có 453 thành viên của Hạ viện. Cái cuộc tranh cử mà quan trọng nhất là cuộc tranh cử của bà Michelle Steele ngay tại cuộc khác. In fact, everyone around the country is watching this race, not just California. Và thực tế là tất cả mọi người trên toàn Hoa Kỳ đang coi nhìn, ngắm nhìn về cái cuộc tranh cử này, chứ không phải chỉ những cuộc khác thôi. I think voters realize they have a clear choice between a champion for freedom and the values that we care about, and someone who represents that other vision. Và tất cả các cử tri tôi tin rằng nhìn thấy rõ hai sự khác biệt. Một bên là những người đấu tranh cho quyền tự do, dân chủ, mà một phía bên kia đấu tranh cho những gì khác biệt với cái nhìn của tự do dân chủ. And winning this seat will help us keep the majority so that we can preserve freedom. Và thắng được cuộc tranh cử này sẽ giúp chúng tôi bảo vệ được cái quyền kiểm soát của Hạ viện và để giúp chúng ta bảo vệ được cái quyền tự do dân chủ của Hoa Kỳ. Yes, ma'am. I'm wondering why you specifically come to legal dialogue to support Câu hỏi là tôi muốn cho câu hỏi là tại sao trực tiếp đến Toulouse ở đây để mà vận động tranh cử cho bạn đến những It's such an important community, and I was excited to be in the largest group of Vietnamese that, except for Vietnam, I wanted to say I was here, so it's fun. Và điều đó rất quan trọng là đây là cộng đồng rất là quan trọng mà tôi rất là kinh ngạc khi mình được biết rằng đây là cộng đồng của người Việt Nam lớn nhất ngoài ở Việt Nam rồi. Và tôi hy vọng có cái hãnh diện để nói rằng tôi đến từ cộng đồng Việt Nam lớn nhất ở ngoài Việt Nam. What happens here, I think, is very important because it represents America as a melting pot, as we say, where all cultures and traditions can come and celebrate and live in freedom. Chuyện gì xảy ra ở đây thể hiện rất là quan trọng là cái câu chuyện của Hoa Kỳ, là cái câu chuyện của cái sự tiếp nối hàng ngàn pha trộn giữa nhiều sắc dân khác nhau, là câu chuyện của quốc gia Hoa Kỳ. Yes, ma'am. Hi, Speaker Johnson. I'm Councilwoman Vien from Westminster. Thank you for coming here to Insight on Policy downtown. As an elected official on community engagement, how do you envision Congress working more closely with local governments and community leaders to address pressing issues like public safety and housing? Đây là câu hỏi của nghị viên Amy West từ thành phố Washington. Câu hỏi tôi đối với chủ tịch Hạ viện là ông nhìn vấn đề như thế nào khi các vị nhân viên làm việc với chính quyền địa
Peaceful